Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vì để làm tròn trách nhiệm của đội trưởng Thanh Long Hạo Thần, Thải Nhi đã liều mạng kích phát ra sức mạnh của luân hồi linh lô để đối phó với ác ma lĩnh chủ cấp 7. Hành động này tuy có thể tạm thời ngăn cản được kẻ địch, nhưng cái giá phải trả rất lớn. Đợi cho Long Hạo Thần trở về thì nàng đã bị sức mạnh của luân hồi phản vệ và lập tức ngất đi trong vòng tay của người mình yêu. Lửa hận của Long Hạo Thần lúc này đã tăng lên đến đỉnh điểm, hắn nhất định phải bắt đám ma tộc phải trả giá gấp trăm ngàn lần. Bên cạnh đó, trong lòng anh ấy, mỗi tự trách bản thân đến muộn cũng không ngừng nhen nhóm. Lần mạo hiểm này, trong lục cảm Thải Nhi mất đi tới 4 cảm, lần lượt là khứu giác, thị giác, thính giác và vị giác. Đang lúc Long Hạo Thần trong lòng đau nhức ôm chặt Thải Nhi, không biết làm sao an ủi nàng, thì đột nhiên hắn ngẩng đầu nhìn phương xa. Ngọn núi đối diện, một đám kỵ binh đại ác ma cưỡi ma mã hồng yểm lao xuống. Long Hạo Thần nhẹ nhàng đặt Thải Nhi xuống đất, sau đó chuyển hướng Lý Hinh và Hàn Vũ lên tiếng: "Các người bảo vệ trong động, còn lại giao cho tôi." Nhìn về mặt Long Hạo Thần, Lý Hinh ngẩn ra. Trong hai sa ma đoàn, cô quen biết Long Hạo Thần thời gian lâu nhất, nhưng chưa từng thấy biểu tình như vậy ở trên người đệ đệ thiện lương, có thể nói là ôn nhu như nước. Lúc này, Long Hạo Thần hai mắt đỏ rực, trên người tản ra sắc khí lãnh liệt, con nguyên tố không ổn định dao động xung quanh hắn, ánh mắt sắc bén tràn ngập thị huyết. Thải Nhi sử dụng luân hồi linh lô mang đến tổn thương khiến Long Hạo Thần triệt để nổi giận. Hắn cần phát tiết, dùng máu tươi của kẻ địch tẩy rửa phẫn nộ trong lòng. Vào khoảnh khắc Long Hạo Thần đem đám đại ác ma kia ra làm hòn đá mài đao, thì cũng trong lúc này, phía trong động mọi người bắt đầu dồn ánh mắt về phía Lâm Hâm. Sau đó, hàng loạt câu hỏi liên tiếp vang lên bên tai hắn. "Lâm Hâm, cậu rốt cuộc là bị làm sao vậy? Ngay cả công kích hỏa cầu thuật cũng làm không được. Cậu có biết Dịch Quân tiêu hao bao nhiêu sức sống mới giam cầm được ác ma lĩnh chủ? Nếu không phải Long Hạo Thần đúng lúc trở về, hôm nay chúng ta đều ngã xuống tại đây. Cậu thật là ma pháp sư cấp 5 sao? Cậu căn bản không xứng làm săn ma giả." Lâm Hâm sắc mặt có chút trắng bệch, không nói lời nào. Nghe Lý Hinh phẫn nộ chỉ trích: "Cậu nói đi, có phải là đàn ông không hả? Cậu khống chế ma lực giỏi vậy, là ma pháp sư cấp 5, vì sao không biết một ma pháp công kích nào? Tôi thật hối hận khi đó không hết sức ngăn cản Long Hạo Thần chọn cậu." "Đủ rồi, Lý Hinh." Hàn Vũ miễn cưỡng gượng người đứng dậy. Vương Nguyên Nguyên, Tư Mã Tiên và Trần Anh Nhi đều tụ tập bên cạnh y. "Lý Hinh, cô nên biết Lâm Hâm là một ma dược sư. Cô nghĩ rằng mấy người chúng tôi vì sao mạnh hơn Điển Yên, kiên trì thời gian dài như vậy? Đó là bởi vì chúng tôi dùng đan dược Lâm Hâm cung cấp. Hắn đúng là không biết công kích, nhưng không có cậu ấy, chúng ta căn bản không chờ được tới khi Hạo Thần trở về. Lâm Hâm là một phần của sa ma đoàn chúng tôi, anh ấy trả giá chúng tôi đều nhìn thấy. Anh ấy là bộ phận không thể thiếu trong đoàn chúng tôi. Bất cứ ai đều có khuyết điểm, vì sao anh ta không thể?" Lý Hinh tức giận nói: "Đúng, mỗi người đều có khuyết điểm, nhưng mà công kích là bản chất của ma pháp sư. Một ma pháp sư hỏa hệ cấp cao, vậy mà hỏa cầu thuật cơ bản nhất cũng không biết. Vì cái gì chứ? Tôi chỉ hy vọng hắn cho tôi một lý do thuyết phục. Nếu như có một ngày, ngay cả Hạo Thần cũng không ngăn được đòn tấn công của kẻ địch, cuối cùng phải nhờ vào hắn đến giải quyết đối thủ, vậy làm sao đây? Rõ ràng có thể công kích, vì sao yếu đuối như vậy? Tôi không hy vọng có một ngày đệ đệ tuyệt vọng nhìn hắn." Nhìn tình thế hai sa ma đoàn cãi nhau trước mắt, Lâm Hâm rốt cuộc cũng lên tiếng: "Được, tôi nói cho các người biết. Tôi không biết ma pháp cung kích, một cái đều không biết. Chỉ cần tôi muốn, có thể học bất cứ ma pháp hỏa hệ nào trong khả năng. Nhưng mà tôi không học, không thể học." Hơi tạm dừng một chút, Lâm Hâm trong mắt tràn ngập nước nói tiếp: "Cha mẹ tôi năm đó ở ma pháp thánh điện ưu tú hơn tôi nhiều. Phụ thân tôi am hiểu là các loại ma pháp công kích, vì nghiên cứu ma pháp hỏa hệ cường đại mà nỗ lực cả đời. Có một ngày, ông ấy không ra ngoài nữa, ông sai sót kích phát hỏa nguyên tố khổng lồ mà mình áp xúc. Lúc đó, mẫu thân mang tôi đi tìm ông. Vì bảo vệ tôi, mẹ dùng thân thể mình tránh lực bạo tạc khủng khiếp, cùng cha ra đi trong trận tai nạn đó. Nếu không tại ma pháp cung kích, sao tôi mất đi phụ thân? Nếu không có ma pháp cung kích, tôi còn có gia đình hạnh phúc. Tôi không học ma pháp cung kích, chính là không muốn nối gót họ. Tôi không muốn có một ngày để đồng bạn và chính tôi ngã xuống dưới ma pháp của mình. Nhưng tôi không phải một tên vô dụng như các người nghĩ. Tôi sẽ dùng tất cả năng lực trợ giúp toàn đội. Nếu có một ngày tình huống kia xảy ra, như vậy tôi sẽ đi trước mọi người một bước, dùng thi thể mình chứng minh lời nói hôm nay của tôi." Lúc này, mọi người hoàn toàn rơi vào im lặng. Đến đây thì cũng hết tập 80 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.